Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Giang Mận Baccarat. Hôm nay Mận sẽ mang tới cho mọi người vẫn là con tương VIP đó. Mọi người nhớ chú ý cái cách đi vốn của Mận nha. Làm sao từ 1M lên 4M rưỡi nha. Thì mọi người quan sát thử tuôn nó cái độ chính xác của nó như thế nào nè, rồi cái cách đi vốn như vậy có ổn hay không. Thì mọi người xem, nếu như không hiểu có thể nhắn lại cho Mận ở trên màn hình để Mận hỗ trợ cho mọi người nha. Ngoài ra ai có thắc mắc gì hay là muốn sử dụng tool hay là vô nhóm cũng có thể liên hệ cho Mận ở trên nha. Mọi người bấm đăng ký kênh để có thể theo dõi những cái video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.